Giữa vùng thảo nguyên bao la, sự sinh tồn của bộ tộc phụ thuộc rất nhiều vào kỹ năng săn bắt. Cùng lúc đó, các chiến binh nhí trong làng cũng đang chăm chỉ rèn luyện kỹ năng vót mũi tên độc. Khu vực đồng cỏ mênh mông này chính là nguồn sống dồi dào che chở cho bộ tộc suốt nhiều thế hệ. Dưới cái nắng oi ả, nhóm người lặng lẽ di chuyển qua từng tán cây khô cằn để đánh hơi thú rừng. Tiếng chim hót vang lên phá vỡ sự tĩnh lặng, báo hiệu cho họ biết có sinh vật lẩn khuất gần đây. Họ cẩn thận bước qua những vách đá gồ ghề, đôi mắt tinh tường không bỏ sót bất cứ chuyển động nào. Khi đã vào sâu trong rừng, mọi người tranh thủ ngồi nghỉ và cẩn thận kiểm tra lại độ sắc bén của cung. Cuộc hành trình lại tiếp diễn, những đôi chân trần rắn giỏi kiên nhẫn dạo bước theo hàng dọc thật nhịp nhàng. Dù là vượt qua bãi đá hay lách mình vào lùm cây rậm rạp, thợ săn vẫn giữ sự im lặng tuyệt đối. Bỗng nhiên, trưởng nhóm giơ tay ra hiệu dừng lại khi phát hiện dấu chân tươi rói in hẳn trên nền đất. Đó là dấu vết dẫn đến đàn trâu rừng to lớn đang nhẩn nhá gặm cỏ giữa bãi đất trống tĩnh lặng. Không chút chần chừ, cả đội lập tức cúi thấp người ẩn nấp vào bụi rậm nhằm tránh để trâu rừng phát hiện. Tuy nhiên, một con trâu đực to khỏe dường như đã cảm nhận được nguy hiểm nên liên tục ngửi đánh hơi. Biết chưa thể tấn công, những người đàn ông kiên nhẫn nằm rạp xuống đất, nín thở chờ con mồi lơi lỏng. Sau một lúc lâu quan sát, họ nhận thấy việc đối đầu trực diện là quá mạo hiểm bèn quyết định đổi hướng. Khi lách qua khu vực khác, một mũi tên tầm độc đã được chuẩn bị sẵn sàng để đối phó tình huống khẩn. Hậu quả của cú bắn chuẩn xác khiến con trâu rừng tháo chạy tán loạn rồi ngã gục xuống vì độc tính. Thợ săn vội vã băng qua những lùm cây gai góc, lao đến chỗ con vật gục ngã để thu thập chiến lợi phẩm. Tuy nhiên, nguy hiểm mới lại ập đến khi một con hà mã hung dữ đang tức giận lao nhanh trên bờ cạn. Không ai bảo ai, cả nhóm lập tức tản ra và thu mình giấu sau lùm cây nhằm né tránh sự hung hãn. Cho đến khi con hà mã lặn ngụp xuống dòng nước mát, mọi người mới thở phào nhẹ nhõm vì tạm thời an toàn. Ngay sau đó, một người liền chấp lấy thời cơ, di chuyển sát mép nước và giương cung ngắm bắn một cách dứt khoát. Họ lợi dụng từng bụi cây rậm rạp làm vật che chắn để tiếp cận thật gần sinh vật đang lơ lửng bơi. Mũi tên tầm độc găm thẳng vào hà mã, khiến nó điên cuồng quẫy đạp giữa dòng phù sa đục ngầu dữ dội. Đón nhận chiến thắng vang dội, cả đội hò reo chạy vọt lên dốc đất, cùng nhau ăn mừng thành quả vô cùng gian nan. Cuộc săn khép lại mỹ mãn, thợ săn mang theo lượng thức ăn dồi dào cùng bó củi khô phấn khởi trở về trại. Vừa đến nơi, ngọn lửa ấm áp liền được thắp lên bằng phương pháp đánh lửa ma sát truyền thống của tổ tiên. Từng khối thịt quý giá được thái nhỏ và xào nấu cẩn thận trong chiếc chảo lớn, bốc mùi thơm lừng khắp góc rừng. Bữa ăn thịnh soạn diễn ra trong tiếng cười đùa rôm rả, xua tan hoàn toàn bao mệt mỏi nhọc nhằn suốt ngày dài. Thịt nướng vừa chín tới được chia đều tận tay cho từng người, khắc sâu thêm sự gắn bó đùm bọc trong bộ tộc. Không chỉ có thịt, họ còn luộc thêm một vài loại củ rừng tự nhiên để bổ sung lượng dưỡng chất cần thiết nhất. Sự tẻ nhạt của nếp sống nguyên thủy dường như lu mờ trước niềm hạnh phúc giản đơn khi được quây quần bên nhau. Các chiến binh trẻ nhai từng miếng thịt ngon lành, vừa ăn vừa chăm chú nghe bậc tiền bối kể chuyện đi săn. Khi hoàng hôn dần buông, vài người còn tranh thủ thời gian dọn dẹp quanh khu vực để chuẩn bị cho đêm xuống. Trời sập tối, những khúc hát ngân vang hòa quyện vào điệu nhảy vòng tròn tưng bừng quanh đống lửa ấm áp rực rỡ. Tuy nhiên, niềm vui ấy không thể lấn át được sự thực tàn khốc khi ngoài kia sư tử đang xé xác con mồi. Sáng hôm sau, nhóm thợ săn lại hăng hái vác cung cùng đàn chó dũng mãnh truy đuổi một con chó rừng lanh lợi. Cuộc rượt đuổi cắt ngang khu tràng cỏ, nơi bầy hiêu cũng đang tán loạn tháo thân khỏi móng vuốt của loài sư tử. Trái ngược với vẻ sinh tồn khắc nghiệt đó, những đứa trẻ ở làng lại có giây phút vui đùa vô tư bình yên. Phía bên kia cánh rừng, các bà mẹ cũng đang cặm cụi xuyên qua lớp cỏ cao để hái lượm thêm của mọng ngọt. Một cậu bé khéo léo thổi bùng mùi lửa và dùng gậy đào tung đất mềm để tìm kiếm những chiếc rễ cây mập mạp. Cùng lúc đó, các thợ săn vẫn đang mải miết len lỏi qua từng khe hở của cành lá rậm rạp lần theo dấu vết. Họ bắt gặp một con sói đang ung dung uống nước bên bờ suối, miệng ngậm gọn chú cá nhỏ vô cùng khéo léo. Mũi tên lập tức giương lên nhắm thẳng, nhưng con chó rừng đã nhanh chân lẩn khuất vào lớp cỏ màu tăm tối. Nhóm người khựng lại bàn bạc giây lát rồi quyết định tiến thẳng vào mảng rừng tùm để truy quét tới cùng. Bất chợt, tiếng động xào xạc trên cao khiến cả đội ngẩng đầu lên, phát hiện sinh vật nhỏ nấp sau tán lá thưa. Chớp lấy thời cơ, cung tên đồng loạt dương cao, ngắm chuẩn xác vào vị trí con vật đang nép mình lo sợ run rẩy. Những người thợ dạn dĩ vươn cánh tay kéo căng dây cung, khóa chặt mục tiêu không cho phép nó một đường thoát thân. Phát bắn trúng đích đã hạ gục con vượn cáo bé nhỏ, mang lại thêm chiến lợi phẩm quý giá cho chuyến đi hôm nay. Đang đi dọc bờ rào khô, họ tình cờ giáp mặt con vật lầm lì đang lướt nhanh qua bãi đất trơ trọi sỏi đá. Cuộc truy đuổi lại nổ ra khi thợ săn lao mình từ vách đất dốc đứng xuống dòng suối cạn để bám theo mục tiêu. Họ tản ra bao vây xung quanh, di chuyển rón rén qua những tảng đá rêu phòng chắn ngang giữa lối mòn vô cùng nhỏ hẹp. Hai chiến binh lách qua lớp gai nhọn, đứng thế phục kích và đưa cung lên căn góc chuẩn bị kết liễu con vật hoàng. Khi thú rừng giật mình tháo chạy, cả đội dốc toàn lực lao đi vun vút qua tràng cỏ để cắt đứt mọi đường lùi. Gần đó, đàn ngựa vằn vẫn nhởn nhơ gặm cỏ mà không hề hay biết tai họa đẫm máu đang âm thầm kéo đến nơi. Bầy sư tử hung hãn bất ngờ ập tới, xâu xé một cái xác động vật ngay sát bờ sông nhuốm màu bùn đỏ ảo. Lùi xa khỏi vùng nguy hiểm, những người thợ đành chuyển sang bẻ gãy cành cây khô gom góp mang về phục vụ đun nấu. Một người vác thú vắt vẻo trên vai trong khi số còn lại rảo bước nhanh lên con dốc đất đầy sỏi ngổn ngang bề bộn. Đàn chó săn sổ vang dẫn lối, kéo theo nhịp chân thoăn thoắt không mỏi của nhóm thợ xuyên qua cánh rừng thưa khô cằn. Trở về khu trại khi nắng vừa tát, họ tỉ mẩn tốt nhọn cành gỗ rồi đưa phần thịt cắm xiên nướng trên lửa hồng.
Anh thanh niên đói meo vội vàng cắn xé tàng thịt thơm lức, tận hưởng trọn vẹn hương vị hoang dã để bù lại sinh lực. Bỏ qua mọi lễ nghi, mọi người dùng tay bốc những phần xương béo này được hầm kỹ giúp xoa dịu đi cơn đói cồn cào. Khi bữa tối kết thúc, cả làng cùng nhau đứng dậy hòa mình vào điệu múa truyền thống đong đầy sức sống vô cùng mãnh liệt. Bên cạnh đống lửa chưa tàn, một ông lão vẫn đang cặm cụi nhào trộn phần bột rễ cây làm lương khô dự trữ ngày mai. Những chú chó gầy loanh quanh nhặt nhạnh mẩu vụn rơi vãi, sống cộng sinh vào bàn tay che chở của cộng đồng hát sấp giản dị. Vừa nhai thịt khô cứng cáp, người đàn ông vừa trầm ngâm nghĩ về hành trình sinh tồn đầy chông gai vất vả vừa qua. Giữa cuộc sống thiếu thốn tiện nghi, tình yêu thương gia đình gắn kết chặt chẽ chính là dòng suối mát tưới tắm mọi tâm hồn. Sự yên bình này là điều vô giá, bởi nơi hoang dã ngoài kia, một cú sẩy chân cũng đủ khiến con ngựa vặn ngã gục. Luật rừng luôn rõ ràng khi sư tử dễ dàng quật ngã trâu mộng, và bản thân con người cũng phải biết trốn vào hang sâu. Sau phút né tránh thu giữ, cả đội lại hội ngộ bên vách đá, ngồi đập hòn sỏi tạo tia lửa một cách đầy điều luyện. Cùng thời điểm đó, chúa Sơn Lâm dũng mãnh đã cắn đứt cổ họng con mồi xấu số, tận hưởng bữa đại tiệc máu me rùng rợn. Bỏ lại sự chết chóc phía sau, nhóm thợ săn tiếp tục sải bước tự tin qua cánh rừng bạt ngàn để quay về với buôn làng. Tay lăm lăm chùm tên tầm độc, hình bóng chiến binh hiên ngang hẳn sâu vào tâm trí vùng đất mẹ hùng vĩ thiêng liêng vững chãi. Mỗi chiếc lông chim được buộc chặt vào chuôi tên để giúp đường đạn ổn định, đảm bảo không bao giờ đi chệch khỏi con mồi. Dù sức mạnh thể chất không bằng sư tử nhưng nhờ có trí tuệ sắc bén, con người vẫn giữ vững được vị thế kiêu hãnh. Nụ cười rạng rỡ nở trên môi người chế tác vũ khí, lan tỏa niềm tự hào và truyền lại kỹ nghệ cho lứa trẻ nối gót. Họ trèo lên những tảng đá khổng lồ vươn cao, tự hào phóng tầm mắt bao quát toàn bộ vương quốc Hoàng Sơ Yên Ả. Phía dưới đầm lầy, đàn ngựa bằn lội nước ngay trên miệng cá sấu, tái hiện lại vòng lặp sinh tử bất tận của thiên nhiên. Những con sư tử gan góc vờn quanh trâu được lực lưỡng nhưng đành lùi bước trước sự liên kết bầy đàn vô cùng vững chãi. Cuộc rượt đuổi nghẹt thở này khép lại một ngày dài, nơi mà sinh mệnh muôn loài đan xen chặt chẽ không thể tách rời nhau. Trâu được dũng mãnh tung đòn phản công, húc văng sư tử cái để bảo vệ đồng loại yếu thế. Cùng lúc đó, những người thợ săn của Cảm cũng đang âm thầm luồn lách qua tán rừng khô cằn. Họ tạm dừng chân trên vách đá lớn để bàn bạc về hướng đi bám đuổi con mồi phía trước. Ở phía xa, bầy trâu rừng đen trĩu nặng nề di chuyển qua đồng cỏ vàng rực dưới nắng gắt. Từng người đàn ông cẩn trọng cúi rạp mình, khéo léo vượt qua bụi gai rậm rạp dò tìm dấu vết. Sự xuất hiện bất ngờ của họ khiến bầy trâu hoảng loạn tháo chạy, để lại phía sau đám bụi mù. Trong một góc rừng khác, đàn lợn rừng lúi húi sình lây để kiếm rễ cây lót dạ qua ngày. Cuộc săn lùng thêm phần gay cấn khi bầy chó trung thành dẫn đường tiến sâu vào vùng hoang dã. Phát hiện thấy động, một con lợn rừng tháo chạy thục mạng xuyên qua những tán lá khô sơ xác. Chấp lấy thời cơ, cung thủ điêu luyện nhanh chóng giương tên ngắm bắn chuẩn xác vào bụi rậm rạp. Sau hồi giằng co quyết liệt, họ hân hoan hợp sức khiêng xác con mồi to lớn trên vai mình. Trên đường đi, đám trẻ con háo hức xúm xít quanh hốc cổ thụ khổng lồ để móc tìm tổ ong. Người đàn ông vung rìu khéo léo khoét rộng hốc cây, dần hé lộ tàng sáp ong dính dấp bên trong. Khói mù mịt được hun vào hang hốc nhằm xô bầy ong vỡ tổ, bảo đảm an toàn cho mọi người. Cả nhóm quây quần chia nhau tàng sáp ong ngọt lịm, tận hưởng giây phút bình yên hiếm hoi hoang dã. Niềm vui sướng rạng rỡ trên khuôn mặt lấm lem bùn đất, xua tan nhọc nhằn của chặng đường mưu sinh. Cùng lúc đó, những người phụ nữ cặm cụi nồi lửa nấu nướng dưới bóng mát của tảng đá khổng lồ. Đám rau củ tươi được thái nhỏ cẩn thận, bổ sung dưỡng chất cho bữa ăn dã chiến giữa thiên nhiên. Phần thịt thú săn được xẻ nhỏ rồi đem ninh nhừ trong chiếc nồi gang đen nhèm đang sôi sùng sục. Đám thanh niên quay quần nướng thịt rôm rà, vô tư nhai ngấu nghiến phần chiến lợi phẩm dã chiến thơm lừng. Đêm xuống, mọi người quay quần nhảy múa ca hát quanh ngọn lửa bập bùng để xua đi giá lạnh đại ngàn. Sáng hôm sau, vị thủ lĩnh cầm sọ thú lớn bàn bạc kỹ lưỡng về kế hoạch săn mồi nối tiếp. Nồi súp bột đặc quánh được quấy đều tay, nạp lại nguồn năng lượng dồi dào cho ngày bôn ba vất vả. Trong khi mũi tên đang dâng lên, thì chúa tể Thảo Nguyên cũng lặng lẽ thu mình ẩn nấp gần đó. Cảm nhận được sự nguy hiểm, nhóm dũng sĩ da đen lập tức tản ra dương cung trực trở ứng chiến. Họ vội vã chạy xuyên qua khu rừng rậm sau khi dò ra vết tích thoát ẩn thoát hiện của mãnh thú. Đàn chó săn sục sạo khắp lối mòn đất cát, liên tục đánh hơi hòng tìm bằng được vị trí con mồi. Thợ săn soi xét kỹ khe đá nứt nẻ, cẩn trọng thăm dò từng động tĩnh đáng ngờ bên trong hang sâu. Vừa lúc ấy, khi đầu chó hốt hoảng bọt qua vách đá chênh vênh, vội vã tẩu thoát khỏi vùng vây bắt. Bên ngoài đồng cỏ, sư tử cái vẫn kiên nhẫn thu mình rình rập, ánh mắt sắc lẹm khóa chặt mục tiêu. Cùng lúc, nhóm thổ dân miệt mài trèo qua những tảng đá khổng lồ để giành lấy góc quan sát bao quát. Họ đứng chụm lại sau những mũi tên sắc nhọn, sẵn sàng cho một cuộc đối đầu giáp lá cả kịch liệt. Phía dưới, sư tử cái dũng mãnh lao đến hạ gục lợn rừng, rồi cùng đồng loại đánh chén phần thịt tươi. Lão sư tử được uy dũng ngấu nghiến phần mồi ngon, gầm gừ cắn xé khẳng định quyền thống trị tuyệt đối. Vị chúa tể rào bước qua cổ ó, phô diễn sức mạnh lấn lướt của kẻ đứng trên đỉnh chuỗi thức ăn. Cả nhóm thợ săn lầm lũi băng qua bìa rừng rậm, kiên nhẫn bám sát dấu vết lờ mờ của đàn thú hoang. Trở lại với sư tử, nó điềm nhiên nằm nghỉ dưới gốc cây rậm mát, tận hưởng khoảng tĩnh lặng hiếm hoi. Bình yên chợt vỡ vụn khi nhóm thợ săn di chuyển thoăn thoắt, áp sát thành công vào sào huyệt con thú. Toán thợ săn lao xuống thung lũng cạn cỗi, đồng loạt giương vũ khí tạo thế gọng kìm bủa vây vững chãi. Chàng thanh niên nghiến răng kéo căng dây cung, tập trung cao độ phóng mũi tên lao vút vào trong không trung.
Các thợ săn nối gót trượt dài trên vách đất dốc, xâm nhập vào sâu trong sào huyệt của con mãnh thú. Về trạm nghỉ, thợ săn lớn tuổi túm sơ cây khô, nhẫn nại tạo ma sát để thổi bùng lên ngọn lửa cháy. Khúc thịt tươi được xiên chặt vào que nhọn, trong khi vài người tranh thủ ăn dưa hấu để dịu cơn khát. Những đoạn lòng bò được lột sạch sẽ, hứa hẹn đem đến một bữa tiệc tưng bừng đánh dấu ngày đi săn. Bên bếp lửa, những dải thịt hơ trên than hồng tỏa hương ngào ngạt, làm sao xuyến dạ dày đang trống rỗng. Họ vô tư chia nhau phần thịt nướng cháy cạnh, rôm rả kể cho nhau nghe khoảnh khắc giáp mặt thú dữ. Phần nội tạng tươi rói được xào kỹ trong chiếc chảo gang bám đầy muội đen, tận dụng triệt để thực phẩm. Chút rau xanh hái lượm được thái vào nồi luộc sùng sục, tạo nên món súp đậm đà hương vị hoang dã. Dưới hốc đá, cả nhóm đầm ấm quay quần bên đống lửa, cùng gọt trái cây và tận hưởng sự sum vầy. Một cơn mưa rào ập qua khu rừng tùm, tưới tắm dòng nước mát rượi cho cây cổ thụ đáng khát. Bầy khỉ đầu chó tinh danh ngồi vắt vẻo trên cành, tò mò quan sát nhịp sinh hoạt của con người bên dưới. Chẳng mấy chốc, chảo thịt hầm ngập nước đã chín nhừ, hối thúc mọi người mau chóng truyền tay nhau thưởng thức. Hội phụ nữ xúm lại bóc trái hoang, trong khi cánh đàn ông chia nhau mẩu sụn dai nhách để xua đói lòng. Sau bữa ăn, mọi người quây quần cọ rửa xong đồi dưới vòng cây râm mát, vừa làm vừa cười đùa vui vẻ. Lão thợ săn nhai ngấu nghiến mảnh sọ thú luộc nhừ, khóe mắt hằn nếp nhăn ánh lên sự mãn nguyện chân thật. Trẻ nhỏ cũng được nhường phần thịt đỏ, trong khi một tay thợ săn đột ngột chỉ tay ra hiệu cảnh giác. Cả nhóm lập tức vừa cung tên, lẳng lặng lách qua lùm cây rậm rạp tìm hiểu nguồn cơn của sự xáo động. Nhờ bầy chó sủa báo động, nhóm thợ săn vác cung chạy ập đến chỗ con rắn lục đang trườn quanh tán lá. Sau đó, họ tụ lại chia nốt phần xúc sền sệt múc trong vỏ bầu, dâm gian bản tính bước đi kế tiếp. Sang ngày mới, họ vác cung tên rảo bước tiếp vào vùng hoang mạc sơ xác đầy giấy cỏ gai khô cằn. Những bóng lưng rám nắng thoăn thoắt sải bước qua lối mòn, vạch ra hướng đi quen thuộc giữa thiên nhiên khắc nghiệt. Họ tản ra tìm kiếm kỹ càng, quyết tâm moi bằng được tung tích của những con vật đang ẩn mình kỹ lưỡng. Hoàng hôn buông mũi giải bóng thợ săn đơn độc lên thềm vách đá, tô đậm thêm sự nhỏ bé trước bào là. Sáng ra, thợ săn nhóm lửa xua đi khí lạnh, một thiếu niên nhẫn nại tốt lông tên tre chuẩn bị vũ khí. Sự cảnh giác có lý khi một con chăn gấm to lớn xuất hiện, lầm lũi trườn qua đống lá mục xào xạc. Ngay lập tức, đám thợ săn hò nhau phóng cung bủa vây vòng ngoài, dồn ép con vật khổng lồ vào khoảng hở. Những nhát gậy đập xuống dứt khoát vào thân cây, lôi sạch con bò sát ngoan cố đang vùng vẫy giữa bụi cỏ. Đoạn, họ hân hoan nâng xác con chăn gấm khổng lồ, vui vẻ phô diễn chiến tích săn lùng vô cùng tự hào. Tuy nhiên cuộc đi săn vẫn chưa ngừng, cả toán xách đồ nghề lội qua đám sậy tùm săn tìm mồi mới. Cún cưng trung thành hăng hái dẫn lối, kéo theo những gót chân trần lao rầm rập qua con dốc đầy cát sỏi. Mũi tên xé gió phóng đi chuẩn xác, xuyên thủng một con thú nhỏ vô tình lẩn trốn ven đường chạy thoát thân. Hai thợ săn khom lưng gạt tán lá rậm rạp, quyết moi bằng được xác con vật dính phải mũi tên kịch độc. Sang buổi chiều, một thanh niên leo thoăn thoắt qua nhánh cổ thụ chót vót, dùng sơ cây hun khói lấy sáp ong. Từng mảng sáp ướt sũng mật vàng ống được cẩn thận nhét chặt đầy trái bầu khô, biến thành món ngọt lót dạ. Mọi người xúm lại chia nhau tảng sáp tứ mật tươi rói, nhai ngồm ngoàm khoái chí xoa dịu dạ dày giống tuếch. Mùi thơm từ khoanh sáp ong hoang dã vươn nụ cười sảng khoái trên những khuôn mặt đen nhèm dịn đẫm mồ hôi. Toán đàn ông nhẫn nại xay dùi tạo lửa xèo xèo giữa mớ cành khô gãy vụn, sửa soạn cho khoảnh khắc xế chiều. Phần thịt béo bờ sâu vào cành nướng quanh bếp lửa hồng, mỡ xèo xèo chảy xuống lôi kéo sự thèm khát tột đỉnh. Đám trẻ xúm quanh chảo gang bổ hóng, díu dít nô đùa bên nồi súp thơm lừng đang sôi sùng sục giữa thiên nhiên. Cuối ngày, người thợ săn múc súp từ vỏ bầu húc ngon lành, tận hưởng trọn vẹn đặc ân dinh dưỡng từ đạnh. Ngay từ khi còn nhỏ, những đứa trẻ của bộ lạc đã quen thuộc với việc rào bước trên vùng thảo nguyên bao la. Cầm trên tay cung tên tự chế, chúng xây xưa rèn luyện kỹ năng ngắm bắn giữa những lùm cây gai góc. Nhờ thế, đám trẻ sớm tự tin theo chân những thợ săn trưởng thành men theo vách đá hiểm trở tìm kiếm thức ăn. Dưới cái nắng hòa, bóng người đàn ông vác ngược xác con mồi băng qua lối mòn chứng minh cho sự nỗ lực bền bỉ. Sau một ngày dài, họ nhóm ngọn lửa nhỏ bập bùng, mặc kệ sự tò mò của vị khách lạ ngồi trên chiếc ông tô gần đó. Không khí trở nên ấm áp khi mọi người cùng nhau hút điếu thuốc, chào những cái đập tay đầy thân tình giữa rừng hoang. Khi bóng râm dần buông, tốp thợ săn lại lặng lẽ tiến sâu vào rừng rậm với hy vọng tìm thêm chút lộc trời. Dù có lúc phải cúi rạp người uống vội ngụm nước vũng đục ngầu, họ vẫn kiên trì lùng sục từng lùm cây săn mồi. Nỗ lực ấy mang lại thành của khi chiến lợi phẩm bị tóm gọn, trong khi phía xa bóng hiêu cao cổ đang hốt hoảng tháo chạy. Cảnh tượng sư tử hung hăng vồ mồi ngay sau đó càng làm tăng thêm sự căng thẳng cho nhóm người đang dừng cùng ngắm bắn. Nhìn từ trên cao, vùng hoang mạc bao la với những dòng suối cạn nước chính là chiến trường sinh tồn khắc nghiệt của họ mỗi ngày. Giữa khung cảnh khô cằn đó, từng nhóm nhỏ hối hả chạy dọc sườn đồi, dùng gậy đập các bụi rậm hòng dồn mồi ra ngoài. Mọi mệt mỏi dường như tan biến khi xế chiều đến, cả cộng đồng hân hoan nhảy múa quanh chảo thức ăn bốc khói rực rỡ sắc màu. Sáng sớm, đội săn lại khoác lên mình tấm áo da thú quen thuộc, lầm lũi nối đuôi nhau rảo bước vào thung lũng. Sự xuất hiện lầm lì của một con sư tử được quy dũng dạo bước trên đồng cỏ ngầm báo hiệu hiểm nguy trực chờ. Trong khi bầy chim sải cánh đón ánh nắng, bầy sư tử cái cũng đang ẩn mình im lìm chờ đợi con mồi lọt vào tầm ngắm. Nhận thức rõ sự đe dọa, những người thợ săn dốc lòng ngồi gọt từng thanh gỗ để chế tạo thân tên cẩn thận. Từng chiếc lông chim được buộc khéo léo vào phần đuôi, đảm bảo mũi tên sẽ bay xé gió với độ chính xác cao nhất. Xong xuôi, một chàng trai lập tức đứng thẳng người tự tin kéo căng dây cung, thử nghiệm sức mạnh của vũ khí sinh tử. Ngay dưới vách đá chất đầy xương sọ, một thế hệ thợ săn nhí nữa cũng đang chăm chú quan sát người lớn thao tác vót tên.
Được chuẩn bị kỹ lưỡng, nhóm người vội vã băng qua bãi trơ trọi, dắt theo bầy chó săn đang rục rịch đánh hơi mồi. Tốc độ rượt đuổi mỗi lúc một dồn dập khi họ quyết tâm truy lùng mục tiêu, sải bước dài qua những đám cây bụi xơ xác. Tuy nhiên, bóng chúa tể thảo nguyên vẫn lững thững dạo chơi giữa cỏ úa, nhưng có vẻ nó không phải là mục tiêu lúc này. Phớt lờ cả ánh mắt thăm dò từ những con sư tử cái tò mò, toán thợ săn kiên quyết dạo bước rượt theo bóng con mồi chính. Lần theo dấu vết mờ nhạt, họ len lỏi qua từng đám gai đan chéo chằng chịt, cố rút ngắn khoảng cách với con vật đang bỏ trốn. Tới khi đến mỏm đá sát bờ sông cạn bùn, một thợ săn lập tức dừng lại dương cung, ánh mắt sắc lẹm nhắm xuống phía dưới. Động thái này khiến sư tử được gần đó tỏ ra cảnh giác, ngước mắt quan sát kỹ những chuyển động bất thường từ phía con người. Chớp lấy thời cơ, những thợ săn cầm lao mắc hối hả lao qua bãi cỏ khô, kiên quyết dồn ép mục tiêu đang cố gắng thoát thân. Xuyên qua các lùm cây tùm gai nhọn, ai nấy đều cẩn thận bẻ gãy nhánh ngáng đường, cẩn trọng tiến sát mục tiêu nguy hiểm. Trên bãi đất cát, nhóm đàn ông điềm tĩnh chỉ tay dò xét từng bước chân in hằn, cùng nhau phán đoán hướng chạy trốn của con vật. Trở lại vùng đồng cỏ, sư tử được vẫn hiên ngang sải bước, còn sư tử con ngây thơ cũng lững thững theo chân khám phá thế giới. Bất ngờ, thợ săn trẻ đứng nép mình sau tán cây xanh mướt giương cung ngắm bắn thẳng lên cao, quyết đoán tung đòn kết liễu. Tiếng chó sủa vang dội khắp lòng suối khô kéo theo những bước chân rượt đuổi dồn dập, đè bẹp sự vắng lặng vốn có của khu rừng. Đêm buông xuống, mọi người quay quần thành một vòng tròn quanh ngọn lửa đang rực cháy, thảo luận rôm rả về những diễn biến kịch tính suốt ngày dài. Chiếc nồi đen kịt trên ngọn lửa bùng phát hơi nước bốc lên, tỏa ra mùi thơm phức của thứ thức ăn khiến ai cũng mong đợi. Ánh lửa hắt lên những gương mặt vui vẻ đang say sưa gặm nhấm những cục thịt cháy xém, xoa dịu đi cơn đói cồn cào dai dẳng. Những đứa bé còn ngoan ngoãn san sẻ nhau miếng thịt bé xíu, nhai ngấu nghiến với vẻ mặt ánh lên niềm hạnh phúc dung dị đến lạ thường. Niềm vui sướng thôi thúc mọi người đứng dậy, nhảy múa quanh đống lửa như một nghi thức ăn mừng sinh lực tràn trề sau khi no bụng. Sáng hôm sau, người đàn ông leo thoăn thoắt lên cây cao rồi nhắm thẳng cung tên xuống đất, tập dượt biểu diễn sự dẻo dai phi thường. Thậm chí, họ còn tìm thấy hốc cây chứa đầy mật, thích thú ăn trọn những tảng sáp ong ngọt lịm được rừng già hào phóng ban tặng. Trong thời gian nghỉ ngơi cạnh chảo thức ăn to, những thanh niên tiếu táo trêu ghẹo nhau bằng mấy cọng cỏ, tạo nên phút giây thành thời hiếm hoi. Tuy nhiên, trận chiến lại nổ ra khi một thợ săn nhanh tay bắn tên tầm độc vào con báo hoa mai lấp ló trên cành khô. Chúng tên đau đớn, còn thú hoàng cố gắng lết đi chật vật, bỏ chạy trối chết trước sự truy đuổi sát sao của đoàn người quyết tâm triệt hạ. Chung cuộc, thắng lợi vang dội lại giúp bộ lạc tưng bừng nhảy điệu dân vũ truyền thống, bước chân trần cuốn bay lớp bụi đỏ mù mịt. Ở một diễn biến khác, mấy người phụ nữ cặm cụi bới lớp đất cứng, khấp khởi thu nhặt từng củ khoai rừng quát queo ẩn dưới rễ. Khoảng đất có cây bao báp khổng lồ sừng sững rủ rễ bạo bọc chính là địa bàn cắm trại thân thương của mọi gia đình trong bộ lạc. Vác theo vũ khí sắc nhọn, nhóm thợ săn âm thầm tiến sâu vào rừng rậm, duy trì ánh nhìn dò xét quét liên tục qua các lùm cây. Bằng kinh nghiệm điêu luyện, người đàn ông tự hào khoe xác một con chim béo núc vừa săn được, nở nụ cười sung sướng vì công sức đổ ra không uổng phí. Toàn đội thoăn thoắt băng qua thảm cỏ xanh mướt hiếm hoi, sải bước dứt khoát ráo riết đuổi theo dấu vết thoát ẩn thoát hiện của thú hoang. Với sự dẫn đường của đàn chó săn thính nhạy, những người đàn ông tự tin dẫn bước qua vùng cây cối mọc lởm chởm gai mà chẳng hề nao núng. Tiếng gầm gừ hung tợn vang vẳng xa xa bỗng vang lên, báo hiệu có một đàn linh cẩu đang tranh nhau cắn xé cái xác tươi ngon. Không bỏ lỡ, ba thợ săn đi nhẹ nhàng lèn tới lùm cây xanh ngát, không người dương cung đồng loạt phóng những mũi tên tử thần về trước. Mũi tên tầm độc ác hiểm xuyên thấu mục tiêu, khiến linh cẩu lảo đảo tìm đường chạy trốn nhưng sức cùng lực kiệt. Thong thả nối gót theo con thú ngoan cố, đội săn cầm cung bình thản truy vết, chờ đợi khoảnh khắc nọc độc phát tác toàn diện đánh gục mục tiêu. Quả nhiên, thi thể linh cẩu nằm sóng xoài giữa bãi đất trống rốt cuộc cũng bị thu phục, khép lại hoàn hảo kế hoạch rình rập điệu nghệ. Lấy đà từ đó, họ lại lẳng lặng tiến vào khu rừng rậm khác, cẩn trọng vạch từng lùm cây theo dấu một con mồi xảo quyệt hơn nữa. Việc bất giác chạm trán một con báo hoa mai lấp ló sau bụi cỏ bắt buộc thợ săn vung cung nhắm bắn, cố không để nó chạy thoát. Dẫu con báo danh ma đã vụt chạy về sườn đồi, những mũi tên xé gió vẫn lao vút tới, mong ghim chặt đối phương vào bờ đá. Lập tức, toán thanh niên trai tráng hối hả vắt giáo lao theo sát nút, phóng chân cực nhanh qua vùng cây bụi để chặn đứng lối tẩu thoát. Xuyên qua cánh đồng cỏ dưới nắng gắt, họ dàn trận duy trì đội hình truy đuổi, không ngừng lùng sục ráo giết giữa từng gốc cây cằn. Cuộc đua tốc độ nghẹt thở tưởng chừng không hồi kết rốt cuộc lại dẫn dắt họ tới gần mục tiêu, ánh mắt ánh lên khao khát hạ bệ kẻ địch. Đúng như mong đợi, con báo hoa mai kiêu ngạo đã nằm bất động dưới bụi rậm tùm, chấm dứt màn giằng co dai dẳng chứa đầy chết chóc. Vừa hoàn thành cuộc săn này, thợ săn lại lập tức nhắm mũi tên sắc lẹm về gốc cây khô khác, tiếp tục truy triệt kẻ thù trốn tránh. Toàn lực luồn lách qua triển đồi sơ xác, đội quân không màng gai nhọn quẹt rách da thịt, dồn sức luồn qua hàng cây khô cằn chằng chịt. Dù vướng bận không ít cây cối cản bước, đám thợ săn nhạy bén vẫn tìm ra vết chân, ra hiệu cho đồng đội chia tách truy bắt đối tượng. Kinh nghiệm sinh tồn qua bao thế hệ mách bảo họ cách len lỏi rón rén qua khe đá, nơi mạng sống chỉ mong manh như cọng cỏ lau gãy mục. Từng người đàn ông vác chiến lợi phẩm đi thành hàng, bước chân lầm lũi rời khỏi khu rừng khô héo với sự thản nhiên thường nhật. Cùng thời điểm đó, những người phụ nữ thông thả băng qua đồng cỏ mướt mát, mang theo gậy gỗ để thực hiện nhiệm vụ hái lượm nhẹ nhàng. Tới khoảng rừng xanh, họ cúi mình cặm cụi đào xới đất ẩm, mừng rỡ moi lên củ khoai rừng nằm ngoan ngoãn dưới lớp rễ cây rậm rạp. Bữa ăn trưa sớm được sửa soạn khi cả nhà xung quanh đồi hầm, nêm nếm thêm của cà chua đỏ tươi cho hương vị xúc thêm đậm đà quyến rũ. Thịt lợn rừng béo ngậy được chặt từng khúc thả vào chiếc chảo khổng lồ bốc khói, hứa hẹn một bữa no nê xoa dịu đi mọi mệt nhọc xương cốt. Mọi người hào hứng buôn chuyện rôm rả quanh đống lửa, nhấp nháp một củ khoai nướng lót dạ trong lúc nín nhịn sự thèm thuồng chờ thịt nhừ. Phần nội tạng nấu cùng xúc sôi sục bốc lên thơm điếc mũi, làm dạ dày ai nấy sôi cồn cào, khó lòng rời mắt khỏi thứ thức ăn béo bở. Dưới bóng mát của cây bao báp khổng lồ, những chàng trai thong dong cất bước, tận hưởng giây phút thành thơi ngắn ngủi giữa chốn hoang sơ hiểm trở. Đột nhiên, cảnh tượng sư tử vật lộn dữ dội hòng thoát khỏi vòng xiết của chăn khổng lồ tái hiện sự tàn khốc đáng sợ của quy luật sinh tồn. Song, thợ săn chẳng mảy may run sợ, chỉ kiên định đứng cạnh vách núi dương cung ngắm bắn, chứng tỏ bản lĩnh làm chủ cả hoang mạc chết chóc. Hình ảnh hai con voi điên cuồng lao vào húc nhau làm tung mù mịt cát bụi một lần nữa khắc họa quyền uy tối thượng của thiên nhiên hoang dã. Mặc kệ ngoài kia sóng gió, người thợ săn ngấu nghiến miếng thịt dai nhách, phồng bá nhai với vẻ mãn nguyện tột độ với phần thưởng hiện tại. Khung cảnh núi đồi chập trùng thu bé lại từ tầm mắt trên không, bao bọc che chở một cộng đồng đang yên lặng gìn giữ lối sống nguyên thủy. Khép lại hành trình bôn ba mệt nhọc, cậu bé vô tư rít từng hơi tẩu thuốc dài, chuẩn bị năng lượng cho vùng sinh tồn khắc nghiệt ngày mai.
Bắt đầu ngày mới, nhóm thợ săn mang theo vũ khí lặng lẽ rời khỏi túp lều tạm bợ. Tại một mỏm đá cao, người thợ săn cẩn thận giương cung kiểm tra lại tầm bắn của mình. Không lâu sau, họ khựng lại và chỉ tay về phía có dấu hiệu đáng ngờ giữa cánh rừng. Cả nhóm lập tức nối đuôi nhau băng qua những vạt cỏ khô để tiếp cận mục tiêu. Những dấu vết để lại trên nền cát nứt nẻ nhanh chóng lọt vào tầm mắt sắc sảo của họ. Khi xác định được khoảng cách vừa đủ, những người thợ săn đồng loạt kéo căng dây cung. Bất chợt con mồi di chuyển, họ phải lao nhanh qua đám cỏ dại để bám theo sát nút. Lợi dụng những gốc cây rậm rạp, cả nhóm hạ thấp trọng tâm để tiếp tục ngắm bắn về phía trước. Đáng gờm thay, dấu chân khổng lồ hằn trên mặt đất cho thấy đây là một con voi trưởng thành. Dù biết đối thủ rất đáng sợ, họ vẫn kiên trì luồn lách qua những bụi gai góc rậm rạp. Ngay khi con vật lừng lững xuất hiện giữa xe vân, nhóm thợ săn mới nhận ra sự chênh lệch. Lợi dụng lúc sinh vật khổng lồ không để ý, họ nhanh chóng tung ra những mũi tên thăm dò. Tuy nhiên lớp da quá dày khiến đòn tấn công vô hại, con voi thản nhiên bỏ đi mất. Bỏ qua mục tiêu quá tầm, họ gọi bầy chó săn tiếp tục chuyển hướng lùng sục khu vực khác. Đang đi, một người bỗng khựng lại ra hiệu khi phát hiện động tĩnh kỳ lạ lẩn khuất phía trước. Trên cành cây cao ngay đó là một con chăn khổng lồ đang cuộn mình đầy đe dọa. Ngay lập tức, những chiến binh dạn dĩ cùng bầy chó săn áp sát để hạ gục con quái vật. Họ thận trọng di chuyển vòng quanh gốc cây gai, cố tìm góc tấn công hoàn hảo nhất. Bị dồn vào thế bí, con vật máu lạnh khẽ ngóc đầu trừng mắt nhìn những kẻ thù bên dưới. Nhanh trí dùng một cành cây dài, họ khéo léo móc bám hòng kéo tuột con chăn xuống mặt đất. Sau trận giằng co kịch liệt, chiến lợi phẩm khổng lồ đã bị khuất phục và xẻ thịt ngay tại chỗ. Mang theo phần thưởng xứng đáng, cả nhóm hân hoan dạo bước quay về khu cắm trại giữa rừng. Về tới nơi, họ liền phân công nhau nhóm lửa để chuẩn bị chế biến bữa ăn thịnh soạn. Phần thịt tươi được lót cẩn thận trên những tán lá xanh, sẵn sàng cho công đoạn nấu nướng. Chảo thức ăn sôi sục bốc khói nghi ngút nhanh chóng xoa dịu bầu không khí mệt mỏi ban chiều. Bữa tiệc bắt đầu, ai nấy đều xúm lại quanh nồi súp nóng hổi với vẻ mặt vô cùng mãn nguyện. Dù miếng thịt có phần dai nhách, người thợ săn vẫn phồng má nhai ngấu nghiến để nạp năng lượng. Nhờ những câu chuyện vui vẻ bên bếp lửa, tình đồng đội giữa rừng thiêng nước độc lại được thắt chặt. Dưới chân họ, bầy chó săn ngoan ngoãn chờ ăn trực, khép lại một ngày mưu sinh vất vả mà no đủ. Thảo nguyên châu Phi hoang vu lại mở đầu một ngày mưu sinh mới. Những người đàn ông trong bộ lạc bắt đầu chuẩn bị đồ nghề săn bắn. Họ cẩn thận gọt giũa và vót nhọn những đoạn thân gỗ làm mũi tên. Từng mũi tên được bện dây chắc chắn và trang trí bằng những hạt cườm. Khi đồ nghề đã sẵn sàng, cả nhóm xách cung tiến vào rừng sâu. Dọc đường, họ dò xét từng dấu vết nhỏ nhất trên mặt đất khô cằn. Rất nhanh chóng, thợ săn đã hạ gục được một con chim nhỏ xui xẻo. Hành trình tiếp tục cho đến khi một con linh dương lọt vào tầm ngắm. Mũi tên vụt bay khiến con mồi hoảng sợ lao thẳng vào bụi rậm rạp. Cuối cùng, chú linh dương bé nhỏ gục ngã và bị thợ săn trói chặt. Cách đó không xa, một con cỏ khổng lồ đang oai vệ đậu trên cành. Nghe tiếng động, con chim vụt bay khiến nhóm thợ săn vội vã đuổi theo. Phía đầm lầy, một con cỏ khác đang hung hăng xô đuổi con kền kền. Sự xuất hiện của con hà mã khổng lồ khiến không khí thêm phần căng thẳng. Bất thình lình, cá sấu vọt lên đớp mồi làm nước bắn tung tóe mù mịt. Qua cơn hoảng hốt, bầy cò lại tiếp tục xài cánh oai phong chứng tỏ quyền lực. Nào ngờ, thợ săn nhạy bén đã kịp giương cung nhắm thẳng lên trời cao. Phát tên chí mạng ghim trúng mục tiêu khiến con chim to lớn rơi lả tả. Họ nhặt chiến lợi phẩm rồi cùng nhau đi về phía gốc cây bào báp lớn. Về đến nơi, thợ săn dùng phương pháp cọ sát củi khô để tạo ra lửa. Khói hun bay vào tổ ong giúp họ thông thả lấy và nhấm nháp tảng mật vàng. Cách đó không xa, cậu bé vót củ rừng ăn lót dạ trong lúc chờ đợi. Trong lúc này, đống củi lửa đang bốc khói ngùn ngụt để chuẩn bị nướng thịt. Tảng lươn thú săn được mang ra nướng xém, dì mỡ thơm nức cả góc rừng. Những người thợ săn đói bụng liền gỡ thịt súm lại xé nhai ngon lành. Phần xương vụn thừa được quăng xuống đất cho đám chó đang trực chờ tranh nhau. Bầy cẩu hoang dã ùa tới cắn xé câu xé để giành giật mẩu thịt béo ngậy. Ăn xong, họ lại tiếp tục kiểm tra phần mật ong và đun nồi nước dùng. Trong góc trại, hai em bé lấm lem đang ngoan ngoãn vét cặn đồ ăn thừa. Bếp củi mù khói tiếp tục thui phần đầu con vật đến khi xém đen. Anh thợ săn dùng dao róc nốt phần gân dính quanh khúc xương khô cứng. Sau bữa tiệc no nê, cả bộ lạc nắm tay nhảy múa theo vòng tròn đầy hân hoan. Sáng hôm sau, đàn hươu cao cổ đang lững thững gặm cành non đón bình minh. Phụ nữ trong làng lại tản ra bìa rừng tìm cỏ lách và nhổ rễ cây dại. Tại lán trại, đám đàn ông vót lại thanh gỗ giáo cho thẳng và nhẵn bóng. Họ tỉ mẩn dùng dây lạt bện chặt hai đầu cán cung để đảm bảo độ căng. Hoàn tất bảo trì đồ nghề, nhóm thợ săn dẫn theo bầy chó tiếp tục lên đường. Họ chạy bước nhỏ dọc theo bãi đất trống khô cằn để tìm kiếm con mồi.
Một người nhanh nhẹn leo phát lên chạc cây to để quan sát từ trên cao. Chẳng thấy gì, anh tuột xuống và tiếp tục vạch cỏ băng qua lùm cây rậm rạp. Đột nhiên, họ phát hiện một hốc cây lớn có dấu hiệu sinh vật lẩn trốn. Thợ săn vội giương cung bắn vào trong, rồi cả nhóm mua chạy vòng qua bụi rậm. Thì ra đó là tổ của lũ khỉ nhút nhát đang kêu réo truyền cảnh trốn chạy. Nghe tiếng động sột soạt, chúng ngó đầu liếc quanh thân cây cảnh giác cao độ. Nhận thấy bọn khỉ quá nhanh, nhóm thợ săn đành chuyển hướng sang mục tiêu khác. Lũ chó săn dục dịch đánh hơi thấy có vệt mồi lạ nên cào đất hăng hái sủa. Chúng đào bới một lát thì bất ngờ bầy linh dương từ trong bụi vụt lao ra. Lập tức, toán thợ vội ba chân bốn cẳng đuổi chạy hối hả bám sát con mồi. Họ lần theo từng vết chân mờ nhạt in trên lớp lá khô giòn rụm. Dấu vết dẫn họ đến một cái hang sâu lút lấp sau tảng đá lớn. Xạ thủ nép mình dương sẵn cung trực chờ sinh vật trên cây vọt sộc. Không bắt được con mồi, cả nhóm đành chán nản thu dọn đồ lùi bước quay trở lại. Trên đường về, họ bắt gặp một hốc cây có tổ ong đắp sâu bên trong. Bằng cách hun khói quen thuộc, họ lại thu hoạch được những mảng sáp ong vàng óng. Ăn xong, mọi người xách cung tiếp tục băng qua vạt rừng thưa thớt nắng. Một người nhanh tay hái mớ lá vỏ nát để nhóm ngọn lửa sưởi ấm nhỏ. Anh ta tranh thủ nghỉ ngơi và nướng nốt màu mồi săn còn lại từ hôm trước. Đám chó háu đói lại xung quanh hít người chờ đợi chút xương thừa rơi rớt. Ở lán trại, phụ nữ nổi lửa nấu cháo và thái nhỏ cà chua làm đồ hầm. Nồi thịt hầm bốc khói nghi ngút được chia đều ra từng bát nhôm cho mọi người. Mỗi người một góc từ tốn nhai phần sụn dai sần sật của bữa trưa đạm bạc. Những người lớn tuổi trong làng nhai chậm rãi hơn, trân trọng từng miếng mồi hiếm hoi. Bữa ăn kết thúc, trẻ con đo nề trong khi người lớn thổi nhạc cụ giải trí. Họ truyền tay nhau mẩu bánh nướng xém rồi cùng phụ nữ hòa nhịp múa ca. Cùng lúc đó, cách trại không xa, một con báo hoang vừa vồ gọn con nhím. Nhóm thợ săn nghe động vội lao tới, giằng lại chiến lợi phẩm đầy gai nhọn hoắt. Chuyến đi tiếp tục băng qua đồng cỏ rậm và bắt được một con hươu nhỏ. Từ trên cao nhìn xuống, bóng dáng bộ lạc dần hòa vào rừng cây bao báp. Về gần trại, đám thợ săn nhí thích thú đuổi bắt mấy con thú nhỏ đùa giỡn. Cậu thanh niên hào hứng kể lại khoảnh khắc giằng co kịch liệt với con nhím lẩn trốn. Trước đó, họ đã phải vất vả chọc gậy vào khe đá để lôi con vật ra. Tối đến, ngọn lửa trại lại bập bùng soi rọi những gương mặt lấm lem tro bụi. Trong lúc rảnh, anh thợ tỉ mẩn vuốt lại từng sợi lông chim gắn vào đuôi tên. Mũi dao kim loại cũng được mài sắc dạt trên tảng đá để chuẩn bị ngày mai. Nồi nhựa cây độc đun sôi sùng sục được dùng để tầm vào đầu mũi lao sát thủ. Vũ khí đã hoàn thiện sẵn sàng, thợ săn ngả lưng nghỉ ngơi dưỡng sức dưới bóng râm. Ánh hoàng hôn dần buông báo hiệu một ngày dài mưu sinh vất vả sắp khép lại. Nhưng đột nhiên, một con nhím lơ đễnh đi lạc ngay gần mép rừng bị phát hiện. Cả toán ua lên ném gậy xua đuổi khiến con vật luống cuống rúc vào bụi rậm. Nó cố gắng lẩn cuộn quắp gai góc hòng tránh né những bước chân dồn dập rượt đuổi. Mấy anh thợ săn rảo cẳng băng qua lùm cây xông xáo chặn bắt vòng ngoài. Dù đã để lại vệt máu, con mồi cứng đầu vẫn trườn lết luồn lách qua sườn đồi. Cuối cùng nó giúp lọt thỏm vào một khe hẹp lún sâu dưới lòng đất khô cằn. Đám chó sủa ầm ĩ vây ép miệng hang, trong khi thợ săn phải dịt người chui tọt vào. Anh ta dùng hết sức dí lôi giật ngược con vật đầy gai lết trồi ra ngoài. Khề nệ lôi mẹ săn khỏi bụi rễ chằng chịt, anh nở nụ cười khoan khoái. Hoàn tất mẹ săn, cả nhóm khiêng nhím khổng lồ nhắm hướng buôn làng rào bước. Về đến nơi, họ lại tất bật xẻ thịt chó săn thành từng tảng lớn. Tiếp đó, những người thợ khéo tay đi thu thập thêm vật liệu làm cung tên. Dọc đường, chim chóc dẫn lối giúp họ phát hiện những tổ ong rừng quý giá. Một người nhóm lửa hun khói để xua bớt bầy ong hung dữ canh giữ tổ. Chỉ với vài thao tác nhanh gọn, tảng mật vàng ươm đã nằm gọn trên tay. Họ truyền tay nhau vắt kiệt dòng mật ngọt ngào, thứ quà vô giá từ đại ngàn. Cùng lúc đó, phụ nữ ở nhà cũng đang cạo vỏ, chuẩn bị những củ rừng mọng nước. Trẻ con háo hức gặm hoa của ngọt, chờ củ chín vùi trong chảo bếp nóng hổi. Đàn ông quây quần rôm rà, bẻ thêm củi ném vào ngọn lửa đang bùng cháy rực rỡ. Trong khi một người hì hục nhồi than, người khác ngửa cổ tu ừng ực xô nước mát. Thịt thú rừng được chặt nhỏ, hầm nhừ trong chiếc nồi gang sục sôi trên lửa đỏ. Thằng bé háo đói say sưa gặm nhấm khúc xương, tận hưởng bữa tiệc hoang dã. Người mẹ ân cần dỗ dành đứa con nhỏ đang bú bầu nước mát lành. Vừa nhai tóp móp miếng ngon, họ vừa hào hứng bàn luận về chuyến đi săn sắp tới. Men say chiến thắng kích thích đám đàn ông tụ tập hò reo, chuẩn bị múa hát. Tiếng dậm chân thình thịch nhịp nhàng hòa cùng vũ điệu ăn mừng quanh đống lửa. Người đàn ông giương cao chiếc cung, tái hiện lại những khoảnh khắc kịch tính khi săn mồi. Rồi bất ngờ, mũi tên vùn vút bay đi găm phập xuống đất mô phỏng cú bắn chí mạng. Ngay sau đó, cả đoàn rùng lao vào bụi rậm truy lùng mục tiêu mới. Những buổi tụ tập hút thuốc trò chuyện luôn là cách xả hơi quen thuộc mỗi ngày. Họ phóng tầm mắt xuống thung lũng, nơi bầy nhím thường xuyên lảng vảng kiếm ăn. Hai thợ săn len lỏi bám theo dấu vết, quyết không để con mồi nhiều gai trốn thoát. Gốc cây bầu bắc sừng sững là điểm tựa quen thuộc cho những chuyến đi rừng dài ngày. Người thợ lại thoăn thoắt dùng gậy tạo lửa, tỉ mẩn mài giũa từng mũi tên sắc bén. Lông chim được buộc chặt vào đuôi tên để đảm bảo đường bay chuẩn xác nhất. Kiểm tra kỹ độ căng của dây cung, họ sẵn sàng cho một ngày săn mới.
Đầu mũi tên tầm độc được kiểm tra cẩn thận, chỉ chờ đợi khoảnh khắc tung đòn. Từng mũi nhọn hoắt ẩn chứa sức sát thương khủng khiếp với bất kỳ loài vật nào. Một thợ săn nhanh nhẹn luồn lách qua những khe đá hẹp đầy hiểm trở. Cả nhóm chia nhau tản ra gài bẫy, mỗi người chọn một góc để mai phục con mồi. Họ thận trọng dò xét từng lùm cây, căng mắt tìm kiếm bóng dáng mục tiêu. Bầy chó săn đánh hơi thấy mồi liền sổ dâm gian, lao vun vút vào bụi rậm. Tuy nhiên, cuộc truy đuổi gắt gao cuối cùng chỉ mang về một con cầy hương nhỏ dí. Anh thợ thất vọng quầy xác con cầy trên vai, tiếp tục lang thang sâu vào rừng thẳm. Gặp được tổ ong non, người thanh niên lập tức trèo tót lên cây để thu hoạch. Đám thợ săn vẫn dạo bước qua những tán cây thưa, mắt không ngừng quan sát xung quanh. Họ nhanh chóng hội ý, chĩa tay vạch định hướng di chuyển mới cho bầy chó săn. Tất cả đồng loạt bứt tốc lao đi khi đàn chó sổ báo hiệu phát hiện con nhím gai. Lần này, con nhím lẩn trốn khá kỹ nhưng không thoát khỏi cái mũi nhạy bén của lũ khuyển. Nó hoảng sợ rúc sâu vào một khe hẹp dưới lớp đất đá cằn cỗi. Chớp lấy thời cơ, đám thợ săn nhào tới chọc mù mắt con mồi bằng vũ khí thô sơ. Bầy khỉ đuôi dài đang kiếm ăn trên cây cũng phải hoảng hốt bỏ chạy trước sự hỗn loạn. Vài thợ săn nhanh trí tản ra hai bên, chặn đứng mọi ngả đường tẩu thoát của thú hoang. Ngay cả con khỉ tò mò đậu trên cành cũng ngơ ngác quan sát diễn biến kịch tính bên dưới. Nhưng mục tiêu chính vẫn là con nhím đang bị bao vây chặt chẽ quanh khe đá chật hẹp. Khê nệ vác mẻ săn khổng lồ trên vai, họ đắc thắng quay bước trở về buôn làng. Trở về đến nơi, tảng mật ong lại được chia 5 xẻ bày cho những ai chưa kịp thưởng thức. Sự ngọt ngào của mật ong luôn là phần thưởng xứng đáng xua tan mệt mỏi sau chuyến đi săn. Cả nhóm ngồi quây quần bên đống lửa, súng xít hơ nóng bộ lông gai góc của con nhím. Nồi canh hầm rau củ của cũng bắt đầu tỏa mùi thơm nức mũi, kích thích dạ dày. Đứa trẻ sơ sinh ngoan ngoãn nằm trong vòng tay mẹ, ngước mắt nhìn miếng thịt mỡ màng. Người phụ nữ trìu mến đút cho bé con một miếng ngon nhỏ nhẹ. Đám trẻ lớn hơn thì tụ tập gặm chung một tảng thịt luộc khổng lồ đầy thèm thuồng. Xương sầu nhai xong liền được ném vội cho bầy chó săn đang chầu trực xung quanh. Bà lão nhăn nhó vừa nhai món củ luộc, vừa để mắt đến bầy khuyển no nê lăn ra ngủ. Màn đêm buông xuống, họ vét nốt chút thức ăn thừa dưới ánh lửa bập bùng. Niềm vui giản dị của họ kết thúc bên nồi nước sưng sùng sục sôi trong đêm đen. Voi khổng lồ lững thững bước đi trên vùng thảo nguyên khô cằn. Ở đó, thợ săn hắt sắc lặng lẽ dương cung nhắm một chú hươu. Hươu vừa chạy, bầy chó dũng mãnh lập tức lao theo bám đuôi. Cùng lúc, phụ nữ trong làng khéo léo đội xô nước về trại. Người già cũng quen với nếp sinh hoạt xoay quanh ngọn lửa đượm. Sống cạnh thú dữ, thợ săn luôn giữ cung tên sẵn sàng. Dù vất vả, họ vẫn trò chuyện rôm rà quanh đống củi tàn. Từng mũi tên được vót thủ công tỉ mỉ để giữ độ cong. Thợ săn nhấm nháp dễ dãi để kiểm tra công dụng thảo dược. Chiếc nồi nhôm luôn đun sôi sùng sục để chuẩn bị đồ ăn chung. Phát hiện tiếng động, anh ta lập tức giãy bụi rậm truy tìm. Anh nhắm bắn dứt khoát, dồn sức mạnh vào đường vút của cung. Con chim nhỏ bé trên đất cũng là nguồn thức ăn quý giá. Họ biết vắt kiệt dòng nước mát rượi từ loại trái bầu dại. Cả nhóm vui vẻ khiêng xác con linh dương vừa hạ gục về trại. Dấu chân thợ săn in hẳn sâu vào lãnh địa nhiều rủi ro. Họ thoăn thoắt chạy qua bãi cát mềm, linh hoạt thu hẹp khoảng cách. Bao bác sừng sững nhìn từ trên cao trông vô cùng hùng vĩ. Chim đỗ quyên đậu vắt vẻo dường như cũng đang dõi theo họ. Kỹ năng dương cung bắn tỉa của bộ tộc đạt độ chính xác cao. Khả năng rượt đuổi tốc độ giúp họ không bỏ lỡ con mồi. Bọn đa màn nấp trên vách đá cũng không thoát khỏi ánh mắt sắc. Thợ săn khéo léo lôi con mồi ra khỏi kẽ nứt thật gọn gàng. Nhóm người lầm lũi tiến bước dưới cái nắng gay gắt hoang dã. Đàn voi to lớn lững thững băng qua vạt cỏ thấp tìm nước. Thấy thú dữ lao tới, họ vội vã giạt ra nhường đường tẩu thoát. Xong việc, họ lập tức vuốt mũi tên chuẩn bị săn mồi khác. Để trèo lên bao bác, họ cắm từng chốt gỗ vào thân cứng. Anh dũng cảm móc tay vào hốc dũng lấy trọn mảng sáp vàng. Cụ già nhai tảng mật ngọt lịm với niềm hạnh phúc rạng rỡ. Cả nhóm nhặt thêm trái cây vỏ cứng để bồi bổ sức khỏe. Thịt tươi săn về nhanh chóng được nấu chung trong chiếc chảo đen. Món hầm dã chiến sôi dẻo dắt, tỏ mùi béo ngậy len lỏi vòm đá. Dân làng xung quanh bếp lửa, chia nhau vài mẩu trái nướng thơm lừng. Chảo thịt hầm bốc khói ngùn ngút, màu sắc chín tới thật mời gọi. Thợ săn đưa tay xé mạnh tảng thịt sống, nhai ngấu nghiến phần dai. Cục xương dính thịt xém lửa mang lại cho họ nguồn năng lượng lớn. Khi bụng đã lưng lừng, họ thư giãn nhả từng vòng khói thuốc. Mọi người đều được nhận phần thức ăn mộc mạc từ nồi hầm chung. Sự tĩnh lặng chợt bị phá vỡ khi hai con trâu húc nhau. Thợ săn phải chạy bạt mạng để tránh đợt dẫm đạp kinh hoàng. Lũ khỉ hoảng sợ vội vã tản mác trốn lên các cành rậm. Con thú hạ gục biến thành khối thịt nặng trĩu trên vai thợ săn. Họ còn đào thêm được vài củ khoai ngọt ẩn sâu lòng đất tơi.
Trâu dữ và khỉ hoang điềm nhiên kiếm ăn chung trên một bãi cỏ. Hai người đàn ông thổi khói rát vào hốc để xua bầy ong bay. Anh vui sướng cắn ngập tảng xác khổng lồ để bù sức chạy ròng. Người mài thân tên, kẻ thì thong dong gảy khúc nhạc đàn môi. Mài ngạnh kim loại bén nhọn là khâu quan trọng xuyên da thú. Vũ khí xếp gọn gàng, báo hiệu chuyến đi rình rập sắp diễn ra. Đoàn người vác cùng dũng mãnh tiến thẳng bãi cây cằn cối tuần tra. Anh nheo mắt giương cao cung ngắm mục tiêu nấp trên tàn lá. Hương ngơ ngác gặm cỏ liền biến thành mục tiêu ngon bãi thưa. Cả nhóm bùng sức lao nhanh xé toạc bầu không gian tĩnh lặng. Mũi tên xẻ gió vút đi, ghim chúng con mồi mải chạy trốn. Chiến lợi phẩm bị lôi sạch tới sát lùm cây trong niềm mãn nguyện. Không khí căng thẳng ùa đến khi trâu điên ồ ạt sông bừa. Thợ săn phi qua rãnh sâu để né tránh đợt càn quét chết người. Khỉ mẹ bình thản ấp ôm con non mà không hay hiểm nguy. Họ lầm lì đội hình dò dẫm trong bụi rậm kiếm mục tiêu. Mũi tên sắc lại dâng thẳng ngọn chóp uy hiếp sự yên bình bầy khỉ. Khỉ nhảy chạy tháo thân, thợ săn thì gồng sức đuổi theo sát nút. Dưới tán cây hẹp, họ dướn mình ngắm vút mũi tên qua nhánh rậm rạp. Khi chúng độc treo mình đánh đu tuyệt vọng trước khi ngục rớt xuống cành. Cùng lúc, xác linh dương khi nãy bị lôi ra đất mổ thịt chia phần. Chuyến luồn rừng quanh những gốc rễ xù xì vẫn chưa từng gián đoạn. Dùng diều mòn, anh gắng sức đục lớp gỗ răm chai mở lỗ moi mật. Người đàn bà nhai chóc chết phần xác dính bẩn vụn gỗ ngon lành. Khối xác rỗng ruột được moi ra, Lệ làng sớt chia cho anh em thưởng thức. Tiếng cười gã thanh niên phá vỡ đi vẻ mệt nhoài buổi đi dòng. Bên dòng suối róc rách, người thợ rũ sạch lớp đất bám trên da thú. Đống gân dính ra nướng dỉ mỡ lẹp xếp súng va cho tàn nướng khét. Tán cây khô bao bát tỏ dợp bóng ôm trọn góc sinh hoạt của thợ dã cư. Chảo mỡ hầm lộn xộn thịt lá lại réo sôi sùng sục vô cùng hấp dẫn. Cánh thợ lụi cụ lấy gậy xoắn đào mớ thịt sâu cho chín mềm nhanh hơn. Bọn trẻ giúp nhặt khúc xương cháy vứt màu than hồng nhấm nháp róc rách. Quá đói mệt, thanh niên thản nhiên lóc xẻ nắm gân mỡ vừa thui sượng. Ai cũng dồn sức cắn bứt gân sụn dài nhách còn chưa kịp nướng vàng. Họ vớt bầu khô ninh cùng xong thịt ăn độn dẻo bùi bồi tinh bột. Tu ưng ực ngụm nước suối đục, họ xóa đi cái khát khô cổ họng. Tẩu thuốc cháy dở nhà khói cuộn che đi nét mệt mỏi nơi khóe mắt. Dưới vũng sình đục, Hà Mã Xô Húc đùn cào với tê giác sừng cong. Nghe tiếng thú gầm thét, chàng trai găm cung giạt tìm sườn lùm lướt qua. Người đi sau cõng xác khỉ rũ lạ trên lưng lầm lũi rào bước đi. Đôi hươu cao cổ tròn mắt soi đám thợ săn lùi khuất sau rặng mờ. Nồi thịt hầm réo sôi, bình yên khép lại một ngày mưu sinh hoang dã. Thanh của đầu ngày là một con khỉ nhỏ vắt vẻo trên vai người thợ săn. Lũ trẻ ríu rít cười đùa khi thấy người lạ vấp ngã giữa chảng cỏ khô. Mặc ồn ào xung quanh, mũi tên độc vẫn được tẩm vuốt vô cùng tỉ mỉ. Bữa ăn lót dạ chỉ là nồi củ mài đang réo sôi sùng sục trên bếp. Xong bữa, cả nhóm lại lầm lũi cùng bầy chó săn tiến sâu vào rừng rậm. Một chú chim mỏ sừng ngơ ngác đậu trên cành vội lọt vào tầm ngắm. Chàng trai khẽ vươn mình, giương vuốt cánh cung hướng mũi tên vút lên tàn lá. Tiếc thay con mồi đã nhanh chân tẩu thoát buộc họ phải ra tìm hướng khác. Đằng xa, một con lợn lỏi vẫn đang mải mê sục nền đất khô cằn. Đánh hơi thấy con mồi, thợ săn lập tức băng qua lối mòn lần theo dấu. Đống phân vương vãi trên nền cát nhanh chóng để lộ vết tích của lợn rừng. Con thú vẫn nhẩn nha đánh hơi mà chẳng ngờ hiểm nguy rình rập quanh mình. Cả toán tức tốc chạy băng qua cánh đồng bụi rậm hòng truy đuổi gắt gao. Nào ngờ con mồi danh mãnh luồn sâu vào hang khiến họ phải trèo cây tìm. Bỏ lại chiến lợi phẩm dang dở, cánh thợ săn lại tiến về phía đầm lầy. Dưới vũng sình đục, Hà Mã Xô Húc đùn cào với tê giác sừng cong. Cảm nhận được sát khí, cả đoàn vội vàng tháo chạy khỏi khu vực nguy hiểm. Cả nhóm cắm cổ leo tót lên gờ đất hòng thoát khỏi đợt càn quét. Bên dưới thung lũng, trâu rừng lầm lì chôn chân ngơ ngác nhìn theo bóng người. Tê giác khổng lồ quốc bộ mù mịt bụi bặm dạt đi tìm nơi ẩn nấp. Bỏ lại đàn thú, bóng người lầm lũi tiến về phía góc bao báp già nua. Thanh niên thoăn thoắt trèo tót lên vòng cây cao, hun khói xua đuổi bầy ong. Cậu cố sức ké miệng thổi bùng chút tàn lửa vào sâu trong hốc gỗ mục. Tảng xác ong ngọt lịm là phần thưởng xứng đáng cho công sức treo hái. Dưới lòng suối cạn, họ chắc chiêu từng gáo nước đục rỉ ra từ lỗ cát. Khi chiều buông, mớ cỏ khô nhanh chóng được thổi bùng thành ngọn lửa ấm áp. Người lớn tuổi mệt mỏi tựa vách đá, lờ đãng rít từng hơi thuốc cháy dở. Bữa tối đạm bạc tiếp tục với nồi bột ngô trắng khuấy đều tay trên bếp. Chị thoăn thoắt đảo thật kỹ để tránh phần đáy nồi nhôm bị khê cháy. Kế bên là nồi nội tạng sùng sục sôi phảng phất hương vị hoang dã nồng nàn. Đứa trẻ con ngoan ngoãn đưa tảng thịt nướng dai nhách lên miệng nhai ngấu nghiến. Đàn ông trong làng tranh thủ dùng dao găm chia nhau từng thớ thịt xen xém. Cơn khát dần tan biến nhờ chiếc mai rùa đong đầy dòng nước đục ban nãy.
Ngày mưu sinh hoang dã khép lại bằng điệu múa truyền thống rộn rã trên cát. Thảo nguyên châu Phi hoang vu lại mở đầu một ngày mưu sinh mới. Những người đàn ông trong bộ lạc bắt đầu chuẩn bị đồ nghề săn bắn. Họ cẩn thận gọt giũa và vót nhọn những đoạn thân gỗ làm mũi tên. Từng mũi tên được bện dây chắc chắn và trang trí bằng những hạt cườm. Khi đồ nghề đã sẵn sàng, cả nhóm xách cung tiến vào rừng sâu. Dọc đường, họ dò xét từng dấu vết nhỏ nhất trên mặt đất khô cằn. Rất nhanh chóng, thợ săn đã hạ gục được một con chim nhỏ xui xẻo. Hành trình tiếp tục cho đến khi một con linh dương lọt vào tầm ngắm. Mũi tên vụt bay khiến con mồi hoảng sợ lao thẳng vào bụi rậm rạp. Cuối cùng, chú linh dương bé nhỏ gục ngã và bị thợ săn trói chặt. Cách đó không xa, một con cỏ khổng lồ đang oai vệ đậu trên cành. Nghe tiếng động, con chim vụt bay khiến nhóm thợ săn vội vã đuổi theo. Phía đầm lầy, một con cỏ khác đang hung hăng xô đuổi con kền kền. Sự xuất hiện của con hà mã khổng lồ khiến không khí thêm phần căng thẳng. Bất thình lình, cá sấu vọt lên đớp mồi làm nước bắn tung tóe mù mịt. Qua cơn hoảng hốt, bầy cò lại tiếp tục xài cánh oai phong chứng tỏ quyền lực. Nào ngờ, thợ săn nhạy bén đã kịp giương cung nhắm thẳng lên trời cao. Phát tên chí mạng ghim trúng mục tiêu khiến con chim to lớn rơi lả tả. Họ nhặt chiến lợi phẩm rồi cùng nhau đi về phía gốc cây bào báp lớn. Về đến nơi, thợ săn dùng phương pháp cọ sát củi khô để tạo ra lửa. Khói hun bay vào tổ ong giúp họ thông thả lấy và nhấm nháp tảng mật vàng. Cách đó không xa, cậu bé vót củ rừng ăn lót dạ trong lúc chờ đợi. Trong lúc này, đống củi lửa đang bốc khói ngùn ngụt để chuẩn bị nướng thịt. Tảng lươn thú săn được mang ra nướng xém, dì mỡ thơm nức cả góc rừng. Những người thợ săn đói bụng liền gỡ thịt súm lại xé nhai ngon lành. Phần xương vụn thừa được quăng xuống đất cho đám chó đang trực chờ tranh nhau. Bầy cẩu hoang dã ùa tới cắn xé câu xé để giành giật mẩu thịt béo ngậy. Ăn xong, họ lại tiếp tục kiểm tra phần mật ong và đun nồi nước dùng. Trong góc trại, hai em bé lấm lem đang ngoan ngoãn vét cặn đồ ăn thừa. Bếp củi mù khói tiếp tục thui phần đầu con vật đến khi xém đen. Anh thợ săn dùng dao róc nốt phần gân dính quanh khúc xương khô cứng. Sau bữa tiệc no nê, cả bộ lạc nắm tay nhảy múa theo vòng tròn đầy hân hoan. Sáng hôm sau, đàn hươu cao cổ đang lững thững gặm cành non đón bình minh. Phụ nữ trong làng lại tản ra bìa rừng tìm cỏ lách và nhổ rễ cây dại. Tại lán trại, đám đàn ông vót lại thanh gỗ giáo cho thẳng và nhẵn bóng. Họ tỉ mẩn dùng dây lạt bện chặt hai đầu cán cung để đảm bảo độ căng. Hoàn tất bảo trì đồ nghề, nhóm thợ săn dẫn theo bầy chó tiếp tục lên đường. Họ chạy bước nhỏ dọc theo bãi đất trống khô cằn để tìm kiếm con mồi. Một người nhanh nhẹn leo phát lên chạc cây to để quan sát từ trên cao. Chẳng thấy gì, anh tuột xuống và tiếp tục vạch cỏ băng qua lùm cây rậm rạp. Đột nhiên, họ phát hiện một hốc cây lớn có dấu hiệu sinh vật lẩn trốn. Thợ săn vội giương cung bắn vào trong, rồi cả nhóm mua chạy vòng qua bụi rậm. Thì ra đó là tổ của lũ khỉ nhút nhát đang kêu réo truyền cảnh trốn chạy. Nghe tiếng động sột soạt, chúng ngó đầu liếc quanh thân cây cảnh giác cao độ. Nhận thấy bọn khỉ quá nhanh, nhóm thợ săn đành chuyển hướng sang mục tiêu khác. Lũ chó săn dục dịch đánh hơi thấy có vệt mồi lạ nên cào đất hăng hái sủa. Chúng đào bới một lát thì bất ngờ bầy linh dương từ trong bụi vụt lao ra. Lập tức, toán thợ vội ba chân bốn cẳng đuổi chạy hối hả bám sát con mồi. Họ lần theo từng vết chân mờ nhạt in trên lớp lá khô giòn rụm. Dấu vết dẫn họ đến một cái hang sâu lút lấp sau tảng đá lớn. Xạ thủ nép mình dương sẵn cung trực chờ sinh vật trên cây vọt sộc. Không bắt được con mồi, cả nhóm đành chán nản thu dọn đồ lùi bước quay trở lại. Trên đường về, họ bắt gặp một hốc cây có tổ ong đắp sâu bên trong. Bằng cách hun khói quen thuộc, họ lại thu hoạch được những mảng sáp ong vàng óng. Ăn xong, mọi người xách cung tiếp tục băng qua vạt rừng thưa thớt nắng. Một người nhanh tay hái mớ lá vỏ nát để nhóm ngọn lửa sưởi ấm nhỏ. Anh ta tranh thủ nghỉ ngơi và nướng nốt màu mồi săn còn lại từ hôm trước. Đám chó háu đói lại xung quanh hít người chờ đợi chút xương thừa rơi rớt. Ở lán trại, phụ nữ nổi lửa nấu cháo và thái nhỏ cà chua làm đồ hầm. Nồi thịt hầm bốc khói nghi ngút được chia đều ra từng bát nhôm cho mọi người. Mỗi người một góc từ tốn nhai phần sụn dai sần sật của bữa trưa đạm bạc. Những người lớn tuổi trong làng nhai chậm rãi hơn, trân trọng từng miếng mồi hiếm hoi. Bữa ăn kết thúc, trẻ con no nê trong khi người lớn thổi nhạc cụ giải trí. Họ truyền tay nhau mẩu bánh nướng xém rồi cùng phụ nữ hòa nhịp múa ca. Cùng lúc đó, cách trại không xa, một con báo hoang vừa vồ gọn con nhím. Nhóm thợ săn nghe động vội lao tới, giằng lại chiến lợi phẩm đầy gai nhọn hoắt. Chuyến đi tiếp tục băng qua đồng cỏ rậm và bắt được một con hươu nhỏ. Từ trên cao nhìn xuống, bóng dáng bộ lạc dần hòa vào rừng cây bao báp. Về gần trại, đám thợ săn nhí thích thú đuổi bắt mấy con thú nhỏ đùa giỡn. Cậu thanh niên hào hứng kể lại khoảnh khắc rằng có kịch liệt với con nhím lẩn trốn. Trước đó, họ đã phải vất vả chọc gậy vào khe đá để lôi con vật ra. Tối đến, ngọn lửa trại lại bập bùng soi rọi những gương mặt lấm lem cho bụi. Trong lúc rảnh, anh thợ tỉ mẩn vuốt lại từng sợi lông chim gắn vào đuôi tên. Mũi đao kim loại cũng được mài sắc dạt trên tảng đá để chuẩn bị ngày mai.
Nồi nhựa cây độc đun sôi sùng sục được dùng để tầm vào đầu mũi lao sát thủ. Vũ khí đã hoàn thiện sẵn sàng, thợ săn ngả lưng nghỉ ngơi dưỡng sức dưới bóng râm. Ánh hoàng hôn dần buông báo hiệu một ngày dài mưu sinh vất vả sắp khép lại. Nhưng đột nhiên, một con nhím lơ đễnh đi lạc ngay gần mép rừng bị phát hiện. Cả toán hua lên ném gậy xua đuổi khiến con vật luống cuống rúc vào bụi rậm. Nó cố gắng lẩn cuộn quắp gai góc hòng tránh né những bước chân dồn dập rượt đuổi. Mấy anh thợ săn rào cẳng băng qua lùm cây xông xáo chặn bắt vòng ngoài. Dù đã để lại vệt máu, con mồi cứng đầu vẫn trườn lết luồn lách qua sườn đồi. Cuối cùng nó giúp lọt thỏm vào một khe hẹp lún sâu dưới lòng đất khô cằn. Đám chó sủa ầm ĩ vây ép miệng hang, trong khi thợ săn phải dịt người chui tọt vào. Anh ta dùng hết sức dí lôi giật ngược con vật đầy gai lết trồi ra ngoài. Khê nệ lôi mẹ săn khỏi bụi rễ chằng chịt, anh nở nụ cười khoan khoái. Hoàn tất mẹ săn, cả nhóm khiêng nhím khổng lồ nhắm hướng buôn làng rào bước. Về đến nơi, họ lại tất bật xẻ thịt chó săn thành từng tảng lớn. Tiếp đó, những người thợ khéo tay đi thu thập thêm vật liệu làm cung tên. Dọc đường, chim chóc dẫn lối giúp họ phát hiện những tổ ong rừng quý giá. Một người nhóm lửa hun khói để xua bớt bầy ong hung dữ canh giữ tổ. Chỉ với vài thao tác nhanh gọn, tảng mật vàng ươm đã nằm gọn trên tay. Họ truyền tay nhau vắt kiệt dòng mật ngọt ngào, thứ quà vô giá từ đại ngàn. Cùng lúc đó, phụ nữ ở nhà cũng đang cạo vỏ, chuẩn bị những củ rừng mọng nước. Trẻ con háo hức gặm hoa của ngọt, chờ củ chín vùi trong chảo bếp nóng hổi. Đàn ông quây quần rôm rà, bẻ thêm củi ném vào ngọn lửa đang bùng cháy rực rỡ. Trong khi một người hì hục nhồi than, người khác ngửa cổ tu ừng ực xô nước mát. Thịt thú rừng được chặt nhỏ, hầm nhừ trong chiếc nồi gang sục sôi trên lửa đỏ. Thằng bé háo đói say sưa gặm nhấm khúc xương, tận hưởng bữa tiệc hoang dã. Người mẹ ân cần dỗ dành đứa con nhỏ đang bú bầu nước mát lành. Vừa nhai tóp móp miếng ngon, họ vừa hào hứng bàn luận về chuyến đi săn sắp tới. Men say chiến thắng kích thích đám đàn ông tụ tập hò reo, chuẩn bị múa hát. Tiếng dậm chân thình thịch nhịp nhàng hòa cùng vũ điệu ăn mừng quanh đống lửa. Người đàn ông giương cao chiếc cung, tái hiện lại những khoảnh khắc kịch tính khi săn mồi. Rồi bất ngờ, mũi tên vùn vút bay đi găm phập xuống đất mô phỏng cú bắn chí mạng. Ngay sau đó, cả đoàn rùng lao vào bụi rậm truy lùng mục tiêu mới. Những buổi tụ tập hút thuốc trò chuyện luôn là cách xả hơi quen thuộc mỗi ngày. Họ phóng tầm mắt xuống thung lũng, nơi bầy nhím thường xuyên lảng vảng kiếm ăn. Hai thợ săn len lỏi bám theo dấu vết, quyết không để con mồi nhiều gai trốn thoát. Gốc cây bầu bắc sừng sững là điểm tựa quen thuộc cho những chuyến đi rừng dài ngày. Người thợ lại thoăn thoắt dùng gậy tạo lửa, tỉ mẩn mài giũa từng mũi tên sắc bén. Lông chim được buộc chặt vào đuôi tên để đảm bảo đường bay chuẩn xác nhất. Kiểm tra kỹ độ căng của dây cung, họ sẵn sàng cho một ngày săn mới. Đầu mũi tên tầm độc được kiểm tra cẩn thận, chỉ chờ đợi khoảnh khắc tung đòn. Từng mũi nhọn hoắt ẩn chứa sức sát thương khủng khiếp với bất kỳ loài vật nào. Một thợ săn nhanh nhẹn luồn lách qua những khe đá hẹp đầy hiểm trở. Cả nhóm chia nhau tản ra gài bẫy, mỗi người chọn một góc để mai phục con mồi. Họ thận trọng dò xét từng lùm cây, căng mắt tìm kiếm bóng dáng mục tiêu. Bầy chó săn đánh hơi thấy mồi liền sổ dâm gian, lao vun vút vào bụi rậm. Tuy nhiên, cuộc truy đuổi gắt gao cuối cùng chỉ mang về một con cầy hương nhỏ dí. Anh thợ thất vọng quẩy xác con cầy trên vai, tiếp tục lang thang sâu vào rừng thẳm. Gặp được tổ ong non, người thanh niên lập tức trèo tót lên cây để thu hoạch. Đám thợ săn vẫn dạo bước qua những tán cây thưa, mắt không ngừng quan sát xung quanh. Họ nhanh chóng hội ý, chĩa tay vạch định hướng di chuyển mới cho bầy chó săn. Tất cả đồng loạt bứt tốc lao đi khi đàn chó sủa báo hiệu phát hiện con nhím gai. Lần này, con nhím lẩn trốn khá kỹ nhưng không thoát khỏi cái mũi nhạy bén của lũ khuyển. Nó hoảng sợ rúc sâu vào một khe hẹp dưới lớp đất đá cằn cỗi. Chớp lấy thời cơ, đám thợ săn nhào tới chọc mù mắt con mồi bằng vũ khí thô sơ. Bầy khỉ đuôi dài đang kiếm ăn trên cây cũng phải hoảng hốt bỏ chạy trước sự hỗn loạn. Vài thợ săn nhanh trí tản ra hai bên, chặn đứng mọi ngả đường tàu thoát của thú hoang. Ngay cả con khỉ tò mò đậu trên cành cũng ngơ ngác quan sát diễn biến kịch tính bên dưới. Nhưng mục tiêu chính vẫn là con nhím đang bị bao vây chặt chẽ quanh khe đá chật hẹp. Khê nệ vác mẻ săn khổng lồ trên vai, họ đắc thắng quay bước trở về buôn làng. Trở về đến nơi, tảng mật ong lại được chia 5 xẻ bày cho những ai chưa kịp thưởng thức. Sự ngọt ngào của mật ong luôn là phần thưởng xứng đáng xua tan mệt mỏi sau chuyến đi săn. Cả nhóm ngồi quây quần bên đống lửa, xúm xít hơ nóng bộ lông gai góc của con nhím. Nồi canh hầm rau củ của cũng bắt đầu tỏa mùi thơm nức mũi, kích thích dạ dày. Đứa trẻ sơ sinh ngoan ngoãn nằm trong vòng tay mẹ, ngước mắt nhìn miếng thịt mỡ màng. Người phụ nữ trìu mến đút cho bé con một miếng ngon nhỏ nhẹ. Đám trẻ lớn hơn thì tụ tập gặm chung một tảng thịt luộc khổng lồ đầy thèm thuồng. Xương sầu nhai xong liền được ném vội cho bầy chó săn đang chầu trực xung quanh. Bà lão nhăn nhó vừa nhai món củ luộc, vừa để mắt đến bầy khuyển no nê lăn ra ngủ. Màn đêm buông xuống, họ vét nốt chút thức ăn thừa dưới ánh lửa bập bùng. Niềm vui giản dị của họ kết thúc bên nồi nước sưng sùng sục sôi trong đêm đen.